Cuộc đua vòng 1 của China GT Championship tại trường đua quốc tế Thượng Hải đã diễn ra trong bầu không khí bùng nổ đúng nghĩa. Và cái tên Vương Nhất Bác tiếp tục trở thành tâm điểm không thể thay thế, không chỉ trên đường đua mà còn trên khán đài và cả hậu trường. Ngay từ sáng sớm, dòng người đã đổ về trường đua, tạo nên một biển xanh lá khổng lồ, màu sắc đặc trưng của người hâm mộ Vương Nhất Bác. Với hơn 50.000 vé được bán ra cho 2 ngày thi đấu và khoảng 30.000 khán giả có mặt trong ngày hôm nay, sự kiện đã chứng minh sức hút cực lớn của giải đấu năm nay, cũng như tầm ảnh hưởng đặc biệt của Vương Nhất Bác trong làng thể thao tốc độ. Không khí cuồng nhiệt ấy không chỉ là sự cổ vũ, mà còn là nguồn năng lượng trực tiếp tiếp thêm sức mạnh cho tay đua số 85. Bước vào cuộc đua, chiếc xe số 85 của Vương Nhất Bác phải đối mặt với một trong những đường đua đông đúc và khắc nghiệt nhất mùa giải. Với hơn 57 chiếc xe và 108 tay đua cùng tranh tài, ngay từ những vòng đầu tiên, áp lực giao thông dày đặc đã khiến việc giữ vị trí trở nên vô cùng khó khăn. Chính bản thân các tay đua cũng thừa nhận cuộc đua này khá khó khăn, đặc biệt là tình trạng giao thông ở đầu chặng. Tuy nhiên, giữa sự hỗn loạn đó, kỹ năng của Vương Nhất Bác vẫn kịp tỏa sáng. Đặc biệt tại khúc cua số 9, ngay vòng đầu tiên, anh đã thực hiện một pha xử lý mượt mà, chính xác đến từng chi tiết. Bình luận viên không tiếc lời khen ngợi khả năng kiểm soát xe và cảm giác lái của anh. Một minh chứng rõ ràng rằng Vương Nhất Bác không còn là người nổi tiếng đi đua, mà thực sự là một tay đua chuyên nghiệp, đang tiến bộ từng ngày. Dù vậy, cuộc đua không hề dễ dàng. Một trong những khoảnh khắc thót tim nhất đã xảy ra khi chiếc xe số 85 bị một chiếc Audi va chạm. Tình huống này khiến không chỉ đội đua mà cả người hâm mộ trên khán đài phải nín thở. Nhưng điều đáng nói là cách Vương Nhất Bác xử lý tình huống. Anh nhanh chóng kiểm soát lại chiếc xe và tiếp tục cuộc đua, cho thấy sự bình tĩnh đáng kinh ngạc dưới áp lực cực lớn. Không dừng lại ở đó, chiếc xe số 85 còn gặp thêm một va chạm khác trong chặng đua. Dù liên tiếp đối mặt với những bất lợi, Vương Nhất Bác vẫn kiên trì bám trụ và hoàn thành cuộc đua. Đây chính là điểm khiến người hâm mộ tự hào nhất, không phải vị trí, mà là tinh thần không bỏ cuộc. Tuy nhiên, bước ngoặt lớn nhất của cuộc đua lại đến từ án phạt chiến thuật. Xe số 85 bị xác định vi phạm lỗi short a pit stop time, tức là thời gian dừng pit ngắn hơn quy định tối thiểu. Trong một môn thể thao mà mọi thứ được đo bằng từng phần nghìn giây, việc quá nhanh đôi khi lại trở thành bất lợi. Hệ quả là đội đua phải nhận án phạt drive-thru, một hình phạt nặng nề. Vương Nhất Bác buộc phải đưa xe vào pit lane một lần nữa, chạy xuyên suốt với tốc độ giới hạn khoảng 60 km/h mà không được dừng lại. Trong khi các đối thủ đang lao đi với tốc độ hơn 200 km/h trên đường thẳng, việc bò trong pit lane đã khiến anh mất từ 20 đến 30 giây, một khoảng cách gần như không thể bù đắp trong điều kiện cạnh tranh khốc liệt. Trong luật đua GT, ban tổ chức quy định một khoảng thời gian gọi là minimum pit stop time. Thời gian này được tính chính xác từ vạch vào đường pit cho đến vạch ra khỏi đường pit để đảm bảo an toàn kỹ thuật cho thợ máy và lái xe. Đội ngũ kỹ thuật của xe 85 đã thực hiện các thao tác thay lốp và kiểm tra quá nhanh. Chỉ cần xe lăn bánh khỏi vị trí dừng, sớm hơn dù chỉ 0,1 giây so với đồng hồ điện tử của trọng tài, hệ thống cảm biến tự động sẽ ngay lập tức ghi nhận vi phạm. Khác với xe số 777, họ chỉ bị cộng trực tiếp 1.1 giây vào kết quả cuối cùng. Xe số 85 phải chịu hình phạt nặng hơn là drive-thru, tức là lái xe buộc phải điều khiển xe chạy vào đường pit một lần nữa. Trong suốt chiều dài đường pit, xe phải duy trì tốc độ giới hạn nghiêm ngặt, thường là 60 km/h. Lần vào pit này chỉ để trả nợ án phạt, tuyệt đối không được dừng lại thay lốp hay tiếp nhiên liệu, mà phải đi thẳng ra ngoài để tiếp tục đua. Án phạt này đã ảnh hưởng trực tiếp đến thứ hạng chung cuộc. Kết thúc vòng đua đầu tiên, xe số 85 đạt vị trí thứ 21 chung cuộc trong hạng GT3 và thứ 8 trong hạng mục AM. Một kết quả có thể chưa như kỳ vọng, nhưng nếu nhìn vào toàn bộ diễn biến, va chạm, áp lực giao thông và án phạt chiến thuật, đây vẫn là một màn thể hiện đáng ghi nhận. Sau khi cuộc đua kết thúc, khoảnh khắc Vương Nhất Bác quay trở lại khu vực kỹ thuật đã để lại nhiều cảm xúc. Anh chỉ nhẹ nhàng nhún vai và lắc đầu, không biện minh, không phô trương, chỉ đơn giản là chấp nhận và hướng về phía trước. Nhưng ngay sau đó,
Những tiếng reo hò vang dội từ người hâm mộ đã bao trùm không gian như một lời khẳng định rằng với họ, anh đã chiến thắng theo cách của riêng mình. Điều đặc biệt là dù trải qua một ngày thi đấu đầy thử thách, hình ảnh Vương Nhất Bác trong mắt người hâm mộ vẫn vô cùng tích cực. Từ những khoảnh khắc hậu trường giản dị đến cách anh xử lý tình huống trên đường đua, tất cả tạo nên một hình ảnh vừa gần gũi, vừa chuyên nghiệp. Cuộc đua hôm nay không chỉ là câu chuyện về tốc độ hay thứ hạng, mà còn là hành trình thể hiện bản lĩnh. Án phạt drive-thru có thể đã lấy đi cơ hội cạnh tranh vị trí cao, nhưng lại làm nổi bật một điều quan trọng hơn, sự điềm tĩnh, khả năng thích nghi và tinh thần không bỏ cuộc. Trong môi trường đua xe, nơi mọi sai sót đều phải trả giá đắt, việc duy trì sự ổn định sau những biến cố mới là yếu tố quyết định đẳng cấp của một tay đua. Và hôm nay, Vương Nhất Bác đã chứng minh điều đó. Ngày mai, cuộc đua sẽ tiếp tục. Và với những gì đã thể hiện, người hâm mộ hoàn toàn có quyền kỳ vọng vào một màn lội ngược dòng mạnh mẽ hơn. Nhưng dù kết quả ra sao, hành trình của chiếc xe số 85 đã, đang và sẽ luôn là một trong những câu chuyện đáng theo dõi nhất của mùa giải năm nay.